Rồi chào các bạn, mình là Hoàng Phúc từ hoangphucphoto.com. Hôm nay chúng ta sẽ cắt ghép một cái bức hình rất là nhanh thôi. Đó là theo cái poster chúng ta của hiện tại của Sơn Tùng FTP. Và video lần trước mình đã hướng dẫn anh em cái cách blend màu theo cái kiểu này rồi. Nhưng mà video này chúng ta sẽ làm như thế này đây. Ok, cũng vui đúng không? Chúng ta vô video thôi. Rồi, thì nếu như đây là lần đầu anh em đến với kênh của mình, hãy nhấn nút subscribe, nút đăng ký và nhấn nút like, nhấn nút chuông nữa và comment phía dưới để ủng hộ mình nha. Rồi ok, thì cái stock này á, thì mình tải từ cái fanpage của Sơn Tùng. Mình paste vào Photoshop thôi, cũng không làm gì nhiều. Công việc của chúng ta là chúng ta sẽ ghép một cái mặt của chúng ta, ghép vô và chúng ta thay đổi cái màu sắc để cho nó phù hợp với lại bức hình gốc. Đây là cái hình gốc, hình mà mình sẽ làm ngày hôm nay nè. Nó khá là đơn giản thôi ha. Rồi, bởi vì nhiều anh em thích ghép quá mà. Ok, mình sẽ xóa đây đi. Rồi, đầu tiên chúng ta sẽ phải phân tích một chút nhé. Đó là cái góc mặt. Ví dụ như là các bạn chưa có cái hình gốc của mình á, thì hãy lấy một cái điện thoại. Điện thoại cũng được. Hoặc là nếu có máy chụp thì tốt. Còn không thì các bạn xài điện thoại cũng được ha. Các bạn sẽ ra ngoài bầu trời á. Các bạn nhìn giúp mình cái ánh sáng ở trên mặt Sơn Tùng này, ghép vô thì ghép nha, nhưng mà hình gốc của các bạn cũng cần nó phải giống một chút thì nó sẽ đẹp nhất ha. Như mình thì mình hơi lười, mình lấy hình ghép sẵn nhưng mà không sao cả. Ở đây á, thì các bạn sẽ làm sao đó để chúng ta có một cái nguồn sáng nó hơi ở trên mặt xuống ha, và nó nhẹ nhẹ lại chút. Ví dụ như các bạn có thể sử dụng ánh sáng của bóng đèn ha, ánh sáng của bóng đèn cũng được, nhưng mà nhớ giúp mình đứng xa cái bóng đèn ra ha, đứng xa cái bóng đèn ra. Cái thứ hai, hoặc là các bạn ra ngoài ngay có cái cửa sổ nào nhà các bạn á ha, trời sáng, đứng ngay gần cửa sổ để các bạn chụp một tấm. Nhớ là nhìn ra ngoài nha, để cái ánh sáng của ông ta nó cũng kiểu mặt như thế này. Và các bạn sẽ chụp ngang ha, chụp ngang, đúng giữa ngang luôn, để chúng ta có một cái góc mặt nó gần giống như thế này, chúng ta ghép vô. Cái thứ hai nữa, nếu được thì các bạn hãy chọn cái background nó liền ha, nó liền một mạch. Ví dụ các bạn đứng gần bờ tường một chút, phía sau người á, để làm gì? Để các bạn dễ tách nền ha, để các bạn dễ tách nền. Chứ còn các bạn chọn cái background phía sau mà chúng ta rối rắm quá, các bạn rất là khó tách ha. Thì đó là hai cái yếu tố mà mình nghĩ là nếu như các bạn chưa có cái hình stock để các bạn ghép cái mặt của các bạn vô á, thì chúng ta nên lưu ý hai cái điểm đó ha. Thứ nhất á, là chọn nguồn sáng cho nó giống như là cái mặt của Sơn Tùng ở trong hình này ha. Cái thứ hai nữa là làm sao đó ở phía sau chúng ta, ở phía sau cái góc chụp hình á, nó đơn giản nhất có thể nó là một cái bờ tường trơn láng để các bạn dễ tách nền ha. Rồi, nếu được để tóc nó gọn chút xíu, chứ đừng có để nó sơ sát quá, cái tới hồi mình khó tách thì lúc đấy đừng kêu mệt lắm. Ok, ở đây thì mình hơi lười một chút, mình sẽ chọn cái hình mà mình đã chụp sẵn từ cũng khá là lâu rồi. Mình sẽ mở hình này với lại Photoshop nhé. Các bạn có thể vào file, chọn open cái hình đó cũng được, còn như mình thì mình click chuột phải chọn open. Đó, thì đấy các bạn có thể thấy là cái background phía sau mình nó khá là đơn giản, thành ra khi các bạn tách nó cũng rất là dễ ha. Để tách cho dễ, các bạn sẽ sử dụng công cụ là Quick Selection Tool, phím tắt là phím W. Nếu như các bạn không thấy á, thì nó sẽ nằm chung với Magic Wand Tool này, đó ha. Selection Tool, các bạn click chuột phải, các bạn sẽ thấy Quick Selection Tool. Sau đó các bạn sẽ nhớ chọn là cái dấu cộng nha, và để cái size nó lớn chút. Ví dụ như là mình để tầm này đó, kiểu vậy ha. Và các bạn chỉ việc click, đưa chuột nhẹ vài cái thôi là các bạn sẽ có được, nó tự động nó chọn cho các bạn luôn ha. Sau đó các bạn sẽ vào Refine Edge. Ở phiên bản cũ nó tên là Refine Edge, còn phiên bản mới CC 2015 2018 trở lên nó đổi tên là Select and Mask. Các bạn click vào đây cho mình ha, click vào thì nó sẽ hiện cái đây, cái mục để chúng ta có thể gọi là chúng ta tỉa cái phần vùng chọn đi. Các bạn có thể zoom vào dễ một chút cho các bạn dễ thấy nhé. Rồi, các bạn sẽ sử dụng cái brush. Đây, cái brush đây. Các bạn bôi nhẹ vào phần rời của cái biên á. Cái biên á thì các bạn sẽ click chọn một chút và các bạn sẽ thấy Photoshop nó tự động nó thay đổi. Đó, nó tự động nó tách bớt cái nền dư thừa ra và nó chọn cái phần tóc của các bạn. Nó xử lý cái này rất là thông minh anh em. Cho nên là nếu như các bạn tách nền á, thì mình khuyên anh em nên sử dụng cái công cụ này nhiều một chút, bởi vì nó tiện mà, nó tiện. Ok, đó. Sau khi xong rồi thì các bạn sẽ tích vào cái Smart Radius ha, Smart Radius này. Smooth các bạn để nó vừa chút xíu. Feather các bạn để thấp thôi giúp mình, có nha, ví dụ như là 0.5, 0.9 kiểu thế. Contrast các bạn có thể tăng lên chút để cho nó tí xíu thôi. Shift X để 0%. Và ở phía dưới này á, các bạn có thể chọn vào Decombinate Colors. Nếu như nền phía sau các bạn nó có màu, có nghĩa là ở cái phần viền của chúng ta mà các bạn thấy bị ám màu á, thì các bạn sẽ tích vào cái Decombinate Color này, nó sẽ tự động nó khử cái viền màu đó đi.
Như mình thì mình cảm thấy có thể là khử nó sẽ đẹp hơn này. Ok, mình sẽ khử đi ha. Click chọn vào thôi, không cần làm gì nhiều. Ở mouse mình để vừa vừa thôi, đừng để cao quá. Rồi, output thì các bạn sẽ để là new layer with layer mask ha, để nó tạo ra một layer mới. Rồi, các bạn click OK giúp mình. Đó, phải ngay lập tức Photoshop nó sẽ tách nền dùm anh em. Cũng khá là dễ đúng không? Rồi, các bạn sử dụng công cụ là Move Tool ha, Move Tool này, chữ V ha, phím tắt là chữ V. Các bạn click kéo ở cái layer, cái đầu của chúng ta nhé. Đó, đây này, click đưa chuột qua cái tab của cái hình này, nhớ vẫn đang giữ chuột nhé, và chúng ta thả chuột ra, click kéo đưa qua đó, và chúng ta sẽ tìm đây, các bạn thấy cái layer, cái đầu này không? Đó, đây là quá to này, đó, đây là quá to này. Các bạn sẽ bấm Ctrl T ha, Ctrl T, và chúng ta thu nhỏ lại chút. Ví dụ như cái hình của các bạn mà chụp nó lớn quá thì nó sẽ đó, kiểu vậy. Chúng ta nhớ thu nhỏ, giữ phím Shift nha. Ở phiên bản cũ nhớ giữ phím Shift để nó không có bị thay đổi, nếu không thì nó sẽ bị kiểu như này này. Đó, nó mòn dẹp, nhìn nó tệ lắm ha, nhìn nó tệ lắm. Cho nên là chúng ta sẽ di chuyển làm sao đó để chúng ta có một cái thước vừa đủ. Rồi, ở đây tiếp tục khó nhất nè, chúng ta sẽ phải tìm cái tỷ lệ làm sao cho nó phù hợp với lại cái thân người ha. Các bạn sẽ để ở cái góc này đi ha, và chúng ta thu nhỏ làm sao đó để các bạn thấy nó vừa vừa với lại cái người cũ. Ví dụ như là các bạn căn theo cái cằm, cái lỗ mũi của Sơn Tùng chẳng hạn vậy. Ví dụ như là mình để tầm này mình cảm thấy khá ổn. Đó, ví dụ mình để tầm này đi, mình thấy ổn này, như vậy là ổn này. Ok, đó, như vậy là mình cảm thấy ổn rồi. Có thể nhỏ hơn một chút. Tất nhiên là cái mặt của mình bự hơn Tùng nhiều, cho nên là mình nghĩ là để tầm này là ổn. Đó, mình sẽ để tầm này. Ok, để tầm này đi, và mình nhấn Enter. Đó, thì các bạn sẽ có một cái góc như thế này nhé. Nhưng mà tạm thời chúng ta sẽ tắt cái mặt đi, bởi vì mình cần một cái là mình sẽ xóa cái đầu của Sơn Tùng đi. Mình sẽ chọn lại Layer Background. Các bạn nhớ chọn lại Layer Background nhé. Các bạn bấm Ctrl J. Phím J là phím nằm giữa phím H và phím K, để chúng ta nhân đôi cái layer cũ lên. Phím Ctrl J nhé. Sau đó các bạn sẽ sử dụng công cụ là Clone Stamp Tool. Đây, Clone Stamp Tool. Các bạn giữ phím Alternate. Nhớ nha, ví dụ như là các bạn chọn mà các bạn click ngay thì nó sẽ báo như thế này. Đây, nó báo như thế này có nghĩa là không thể sử dụng Clone Stamp, bởi vì layer được clone chưa được di chuyển hoặc là delete. Cái vui lòng nhấn phím Alternate click. Mình đang sử dụng Mac thì nó tên là Option, nhưng mà Alternate Alt đó, Alt và click để tìm cái suộc, có nghĩa là tìm cái gốc. Tức là chúng ta sẽ đè phím Alternate nè, đè phím Alternate, trên Mac là phím Option. Các bạn click cái vùng mà các bạn lấy mẫu, sau đó các bạn mới bôi vào cái phần các bạn muốn đè cái mẫu đó lên ha, và chúng ta cứ tiếp tục làm như vậy. Bởi vì ở đây có một cái kinh nghiệm cho anh em á, là bởi vì cái bầu trời này các bạn sẽ thấy nó có cái sự chuyển đổi đậm sang nhạt từ trên xuống dưới, thành ra là để chúng ta lấy mẫu và nó liền nhất có thể, các bạn sẽ lấy mẫu ngang. Có nghĩa là các bạn lấy các bạn muốn bôi vị trí này đi thì các bạn sẽ lấy cái mẫu ở ngang nó ha, ở ngang nó để làm gì. Ví dụ đây các bạn dễ hình dung, ví dụ các bạn lấy cái mẫu tiết trên này đi và các bạn bôi bên dưới đó, các bạn sẽ thấy không, nó đậm ha. Cho nên là các bạn sẽ lấy mẫu ngang giúp mình đó, lấy mẫu ngang ra đó, và các bạn sẽ có được một cái vùng xóa nó rất là mượt ha, nó không có bị gọi là nó đậm như hồi nãy, mà nó sẽ cái màu khu nào thì nó vào đúng cái khu đó ha. Đây thì hơi cao chút xíu, mình sẽ đưa lấy mẫu ở đây. Rồi, chúng ta tiếp tục như vậy với lại những cái khu vực ở dưới. Ở đây nhỏ lại chút, hardness lên cao chút để mình dễ bôi vào cái phần viền cổ áo hơn. Đó, tạm thời như vậy, không cần phải xóa kỹ quá đâu, tại vì các bạn còn lấy nguyên cái đầu của các bạn chèn lên nữa mà. Rồi, ok. Tiếp tục chúng ta bôi ở đây. Ví dụ như các bạn sử dụng Path Tool. Đây, các bạn click chuột phải vào cái spot thì chọn là Path Tool này ha. Bôi, chọn vào khu vực cái tóc còn thừa này lại, và chúng ta đưa lên trên hoặc đưa đâu đó, tự Photoshop sẽ điều chỉnh lại cho chúng ta ha. Và sau khi xong chúng ta bấm Ctrl D để chúng ta xử lý, chúng ta bỏ cái vùng chọn đi đó, và chúng ta sẽ có được một cái stock kiểu như này. Các bạn bật lên ha. Tới đây thì mình cảm giác như là cái đầu của mình đang to quá so với cái stock rồi. Nhớ chọn lại Layer Background nhé, và sử dụng công cụ Move Tool để chúng ta di chuyển. Mình có thể thu nhỏ lại một chút, thu nhỏ lại xíu đi. Hồi nãy là mình để bự quá. Mình nghĩ là tầm này là ổn. Tầm này sao cái cổ mình bự dữ vậy ta?
Ok, mình nghĩ là tầm này đi. Ok, vậy đi. Tại cổ mình to quá. Hình như đầu nhỏ so với thân. Thôi mình sẽ phóng lớn lên chút. Hơi che chữ đi chút xíu cũng được anh em. Kiểu phong cách gọi là mấy cái tạp chí người ta vẫn làm vậy mà. Người mẫu mình đè lên chút xíu với lại cái chữ không phải là vấn đề. Rồi, sau khi xong rồi các bạn sẽ thấy là chúng ta có một cái phần cổ áo đang bị thừa, bị thiếu như thế này. Đó, thì ở đây các bạn có thể xử lý được khá là đơn giản bằng cách là chúng ta sử dụng Liquify cũng được, hoặc là như nào đó cũng được ha. Ví dụ như là đây mình sẽ áp cái layer mask vào đây, bởi vì các bạn thấy ta có layer mask là các bạn hiểu đơn giản giúp mình. Kích chuột phải chọn apply layer mask để chúng ta có cái phần đầu như này nhé. Sau các bạn bấm các bạn sẽ vào bấm Ctrl Shift X, chữ X chữ X đó, hoặc là các bạn vào filter và chọn là Liquify, filter chọn Liquify nhé. Để chúng ta làm gì, chúng ta sẽ có cái đây, mặc định thì nó sẽ không hiện như này đâu ha, mặc định nó sẽ hiện như thế, mặc định nó như thế này này, và các bạn bấm vào show backdrop ha, show backdrop, và các bạn để opacity để sao đó chúng ta thấy vừa đủ thấy cái cổ. Có nghĩa là gì? Có nghĩa là để mình bóp cái phần cổ này cho nó cong và cái phần cổ áo cho nó hợp á, thì các bạn sẽ bật cái show backdrop lên để chúng ta thấy được cái phần cổ chứ ha. Sau đó xong rồi các bạn sử dụng cái công cụ là smooth tool này, cái phần ngón tay á, forward warp tool ha, và các bạn click đưa cái cổ sao cho nó khớp với lại cái phần áo. Đó, ví dụ mình kéo xuống như thế này. Đó, kéo xuống, ở đây là bị thừa này thì mình sẽ đưa qua. Đó. Rồi, sau khi xong các bạn bấm OK. Đó, thì các bạn sẽ có cái phần cổ chúng ta được kéo giãn xuống như thế này. Ổn đúng không? Tạm ổn ha. Rồi, để cho nó đẹp hơn á, thì các bạn có thể tẩy bớt điểm, ta lấy cái cổ áo lên chứ không nhìn nó dị lắm. Mình sẽ giảm opacity đi tí để mình thấy cái cổ áo. Sau đó mình sử dụng công cụ eraser tool luôn cho nó nhanh, xóa hẳn luôn đi, không cần phải cầu kỳ làm gì, mình chỉ cần bôi nhẹ đó cái đường như thế này để mình thấy được cái cổ áo thôi. Bị thừa rồi, bị thừa chúng ta bấm Ctrl Z, chúng ta lấy lại cái mình nghĩ là tầm này là ổn. Đó. Rồi thì mình sẽ có cái kết quả kiểu như thế này. Cũng gọi là đơn giản đúng không? Đâu có phức tạp gì lắm anh em. Đó, sau khi xong rồi, mấy cái nhỏ này mình nghĩ người ta cũng không có để ý nhiều đâu. Nhưng mà sao mình vẫn thấy nó dị, mình sẽ phải lấy cổ áo trên này cao chút xíu. Rồi. Tạm thời thế, nhỏ không ai để ý đâu nha. Rồi ok, sau khi xong rồi á, thì mình sẽ chỉnh lại cái ở phần ánh sáng của chúng ta. Các bạn để ý cái phần màu sắc và phần ánh sáng này nó chưa có khớp ha, thì mình sẽ chỉnh lại cái ánh sáng và màu sắc cho nó khớp một chút. Thì chúng ta sẽ sử dụng công cụ là, mình sử dụng cái nào đây? Mình sử dụng công cụ là curve ha, curve. Rồi ở cái curve này á, mình có thể kéo bỏ ra ngoài này cho các bạn dễ hình dung, cho dễ thấy nhé. Cái curve này á, thì nếu chúng ta không làm gì á, chúng ta không làm gì cả, thì cái curve này nó sẽ ảnh hưởng trực tiếp vào tất cả, vào cả cái hình của chúng ta. Và ở đây mình chỉ muốn nó ảnh hưởng vào phần da, vào cái layer background, phần background người thôi. Mình sẽ để người. Đó, quay trở lại đây, thì mình sẽ sử dụng công cụ là clipping mask ha. Các bạn click vào cái đây, ví dụ các bạn đang mở curve rồi, các bạn click vào clipping mask là cái icon ở ngay đây ha, hoặc là các bạn click chuột phải ở đây và các bạn chọn là create clipping mask cũng được, để nó ảnh hưởng ở phía dưới thôi ha. Rồi ở đây chúng ta sẽ cần một cái đó là tăng sáng và thay đổi màu ở trong curve luôn, cũng đơn giản lắm. Chúng ta đang cần nó sáng hơn đó, các bạn có thể thấy so sánh với mặt người mẫu này thì chúng ta sẽ cần cái của chúng ta nó sáng hơn chút. Và phần mình có thể làm cho nó bệt đi một chút đó bằng cách mình kéo cái white, cái phím ngoài cùng này, mình giảm nhẹ xuống một chút xíu. Đó, phần shadow mình sẽ lên chút xíu để mình thấy được cái chi tiết ở phần tóc ha. Đó, nó đơn giản như thế ha. Tiếp theo nữa mình sẽ thay đổi cái màu. Ở đây thì nếu như các bạn đã coi cái video trước của mình thì các bạn đã biết mình phân tích được rồi đó, là cái hình này chúng ta cần nó hơi ám màu cyan một chút ha. Và cyan thì nó nằm ở kênh red, bởi vì kênh red nó màu xanh cyan nó ngược với lại màu red, có nghĩa chúng ta giảm red đi là chúng ta tăng cyan lên. Đây, giảm red đi này, thấy không? Đó, thì chúng ta tất nhiên chúng ta giảm thì giảm vừa thôi, đừng có giảm quá nhìn lố buồn cười lắm. Đó, tầm này thôi là mình cảm thấy ổn. Mình có thể tăng giảm ở đâu đó cho nó đẹp hơn.
Đây, có thể mình giảm ở phần white lại xuống chút xíu ha. RGB mình cảm thấy có thể mình tăng sáng chưa đủ, mình sẽ để cao hơn chút xíu nữa. Đó, tầm này. Đó, các bạn sẽ thấy là mình chỉ cần chỉnh nhẹ nhàng một vài cái thôi. Ở đây có thể mình tăng green lên một chút để cho nó gọi là có cần thiết không? Mình chỉ cần lên chút xíu thôi. Tăng giảm chút xíu thôi, không cần nhiều. Đó, ok. Tầm này mình nghĩ là ổn. Đó, và mình có thể tắt bật nè. Đây là trước khi chúng ta chỉnh lại màu và ánh sáng. Đây là sau. Trước, sau. Có thể về cái curve này thì mình sẽ làm một cái video mới nhé, và cho các bạn dễ hình dung luôn. Còn như ở đây mình làm đơn giản thôi, cũng không cần phải cầu kỳ làm gì ha. Tiếp theo nữa thì mình sẽ làm cho nó một cái hiệu ứng. Đây, các bạn nhìn, các bạn thấy không? Cái hình này đang có hiệu ứng noise. Noise là gì? Là cái hơi vỡ hình, hơi có hạt đó. Thì để tạo hạt như vậy, các bạn có thể làm đơn giản. Các bạn cần Ctrl luôn, cũng cần Ctrl thôi, cả Ctrl nhấn lên ha. Và cũng nhớ click cái người mới này là Create Clipping Mask luôn, để tất cả nó vào cái layer người này ha. Các bạn sẽ vào Filter, Noise và chọn là Add Noise. Đó. Rồi, ở đây các bạn sẽ thấy nó hiện ra như thế này nè. Đó, thì các bạn làm sao cho nó vừa thôi, ít thôi nhé. Vừa thôi. Có thể ở đây mình chỉ để khoảng cỡ 1.5, mình có ổn không? 1.5 hoặc là 2. Ok, 2 mình nghĩ là ổn. Đó, thì các bạn sẽ có một cái hiệu ứng noise kiểu như này. Cũng gọi là cũng dễ đúng không? Hả? Cũng dễ thôi. Rồi, sẽ còn rất là nhiều bước nữa nếu các bạn làm, nhưng mà ở đây mình sẽ làm thêm một cái nữa là về chỉnh lại một chút về ánh sáng. Các bạn để ý ở trên phần đỉnh đầu của người mẫu á, nó có một cái nguồn sáng rất là lớn như thế này, và của mình thì không có, thành ra nó hơi lạ. Mình sẽ làm một cái đó là chúng ta lại cũng Ctrl Shift N để chúng ta tạo một layer mới, hoặc là các bạn vào trong layer. Ôi, đâu rồi? Đây, các bạn vào layer, chọn new, chọn layer, đó. Thì các bạn chọn là ok ha. Cái layer này thì mình vẫn đang nằm ở trong cái clipping mask nha. Các bạn thấy cái dấu mũi tên chỉ xuống vào cái layer người không? Đó. Thì ở đây các bạn sử dụng công cụ là brush, đây là brush tool này, brush màu trắng nhé. Các bạn click vào đây, chọn màu trắng giúp mình. Đó, ở đây chọn màu trắng. Rồi, ở đây các bạn sẽ để cái opacity thấp lại giúp mình một chút. Sau đó các bạn để cái này là light screen đi ha. Sau các bạn sẽ bôi nhẹ ở phần tóc, ở đỉnh đầu giúp mình. Ít thôi. Cái kinh nghiệm của mình là mình sẽ để cái size nó bự lên một chút. Đó, size bự lên một chút và chúng ta click để ở xa thôi. Mình có thể để cái normal đi để chúng ta dễ thấy này. Đó, mình click ở rất là xa này. Các bạn thấy nó hơi bệt, yên tâm, không vấn đề gì cả. Mình đang xử lý nhẹ nhàng thôi ha, cũng chưa cần phải làm gì gọi là phức tạp đâu. Rồi, sau khi xong rồi nha, thì các bạn sẽ chọn lại cái lighten hay là screen color dot. Mình sẽ tìm coi là cái nào nó sẽ phù hợp cho chúng ta đây. Cái luminosity, light screen, có thể để screen coi. Rồi, tạm thời mình cảm thấy vậy là ổn. Mình có thể giảm bớt đi một chút. Sau đó mình muốn nó ém vào phần trắng thôi, mình sẽ click đôi vào đây. Hoặc là các bạn click chuột phải và chọn là blending option ở trên cùng nhé, hoặc là click đôi vào cái layer này cũng được nữa. Mình sẽ ở trong cái blend if này, mình bỏ bớt ở phần tối đi, bỏ bớt ở phần tối nhé. Đây, các bạn thể tăng giảm lên, các bạn sẽ thấy hình dung này ha. Nhưng mà underlying layer mình sẽ giữ phím alternate. Các bạn bỏ qua bước này cũng được, không vấn đề gì cả, nhưng mà mình nghĩ là làm thì nó sẽ đẹp hơn kiểu vậy. Đó, giữ phím alternate thì các bạn sẽ có được cái kết quả kiểu như này. Đó, ok. Rồi, các bạn có thể làm thêm một bước nữa, có thể nhân đôi này lên. Nhưng mà ở đây chúng ta cũng phải bấm chuột phải và chọn là Create Clipping Mask nhé. Nhưng mà ở đây mình sẽ không có để cái underlying layer nữa, mình ok. Đó, và mình giảm bớt cái opacity thôi. Rồi, coi như cũng tạm ổn đi ha. Thì đó, thì đơn giản là như vậy thì các bạn sẽ có một kết quả cũng gọi là ổn, đúng không? Và tất nhiên là về cái hình này thì chúng ta có thể làm để tặng cho anh em hay là như ai đó cũng được ha, hoặc là chúng ta để cho bạn bè cho vui. Thì đó, toàn bộ video cũng dễ đúng không? Nếu như các bạn có thể cắt ghép được cái hình này, nó khá là đơn giản và gần như là đầy đủ những cái bước mà các bạn cần để
chúng ta cắt ghép được bất kỳ cái hình nào ha, chọn vùng rồi kéo qua, chúng ta chỉnh màu sắc, ánh sáng các thứ, chỉnh một chút hiệu ứng cho nó phù hợp và căn chỉnh cái Ctrl T để chúng ta căn chỉnh kích thước cho nó phù hợp nữa. Thì đó là toàn bộ video. Mình hy vọng anh em thích cái video này và mình là Hoàng Phúc từ Hoàng Phúc Photo. Nếu như anh em có muốn ủng hộ mình thì hãy nhấn nút like, nhấn nút subscribe, đăng ký đó, nhấn nút chuông và chia sẻ video cho bạn bè cùng biết nhé. Ở phía bên này thì mình có rất là nhiều những cái video khác, anh em hãy click và xem thêm những cái video khác trên kênh của mình nhé. Mình có chắc phải 300 cái video tutorial Photoshop rồi, hy vọng là anh em sẽ thích. Bye bye.